Trong thế giới trading, nơi từng nhịp giá lên xuống như hơi thở gấp gáp của thời gian, nơi cảm xúc con người bị cuốn theo từng cây nến chớp nhoáng, có một điều quý giá nhưng thường bị lãng quên: xác suất thuận lợi. Nó không rực rỡ như bảng lãi khủng, không giật gân như dòng tin tức mới. Nó âm thầm như làn gió đầu chiều, như một người bạn già khôn ngoan luôn nhẹ nhàng nhắc ta: đừng tìm kiếm sự chắc chắn tuyệt đối, hãy tìm về nơi xác suất khẽ nghiêng về phía mình. Ngẫm Trading hôm nay không mời bạn học thêm một chiến thuật mới, cũng không hướng đến một hệ thống kỳ diệu nào cả, mà mời bạn bước vào một không gian trầm tĩnh, nơi bạn không chỉ học cách đọc biểu đồ mà còn học cách đọc chính mình. Bởi vì mỗi cú click chuột không chỉ là một lệnh giao dịch, mà là một cuộc đối thoại lặng lẽ giữa bạn và sự bất định. Và xác suất chính là ngôn ngữ tinh tế trong cuộc đối thoại ấy. Trading không phải trò tung đồng xu. Nhiều người đến với thị trường như kẻ đào vàng, mang theo tâm lý 50-50, đặt cược trong mù mờ, chờ đợi vận may. Nhưng thị trường không phải là đồng xu hai mặt. Nó là dòng chảy phức hợp của nỗi sợ, lòng tham, hy vọng và thất vọng của hàng triệu con người cùng một lúc. Trong thế giới ấy, xác suất không đứng yên cũng chẳng công bằng. Trading là một bàn cờ với những quân cờ không cố định, nơi mặt bàn thay đổi theo từng hơi thở của tâm lý đám đông. Người trader trưởng thành không cầu toàn thắng thua. Họ chỉ âm thầm quan sát, chờ đợi những thời khắc mà xác suất nhẹ nhàng nghiêng về phía mình. Và từ sự nghiêng nhẹ đó, nếu được lặp lại với kỷ luật và trí tuệ, sẽ sinh ra lợi nhuận bền vững như núi đá. Kiên nhẫn quan sát. Hãy hình dung một người câu cá lặng lẽ ngồi bên hồ, không vung cần loạn xả, mà lặng nhìn ánh nắng, lắng nghe gió, cảm nhận dòng nước. Trader cũng vậy. Không phải lúc nào thị trường cũng có kèo đẹp. Nhưng khi giá trở lại vùng nhạy cảm của xu hướng, khối lượng đột ngột dâng cao như nhịp tim bất thường, cảm xúc đám đông tái diễn qua mô hình cũ, và thị trường ngập ngừng nơi vùng cản đã được kiểm chứng. Đó là lúc xác suất bắt đầu mỉm cười. Xác suất thuận lợi không nằm trong kết quả, nó nằm trong cách bạn ra quyết định giữa nghìn trùng biến động. Khi thị trường cất tiếng, lắng nghe xác suất thì thầm. Không có chỉ báo nào nói đây là điểm vào hoàn hảo, nhưng một trader tỉnh thức sẽ cảm nhận được một sự lặp lại quen thuộc trong hành vi giá, một khung thời gian lớn đang âm thầm nâng đỡ xu hướng sắp nở, một vùng kháng cự run rẩy trước cú đẩy sau cùng. Đó không phải là khoa học tuyệt đối, đó là một trực giác đã được rèn luyện qua nghìn lần thất bại, ngàn lần quan sát. Giống như người nhạc công biết đoạn nào là cao trào, trader biết đây là lúc buông tay, thả cánh buồm ra khơi. Không phải tìm sự chính xác, mà là sống cùng xác suất. Người mới thường hỏi, win rate bao nhiêu thì an toàn? Người từng trải mỉm cười. Ngay cả hệ thống win rate 40% cũng có thể sinh lời nếu xác suất được đặt đúng chỗ và rủi ro được quản trị đúng cách. Vì xác suất không chỉ nằm trong chiến lược, nó nằm trong cách bạn sống cùng thị trường. Có thể ngồi yên trong 3 ngày chờ cơ hội mà không sốt ruột. Có thể gập laptop lại khi tâm trí bị nhiễu loạn. Có thể đặt lệnh mà không kỳ vọng kết quả. Lúc ấy, trading không còn là nghề, mà là một thiền định sống động. Không vội vàng, không phán xét, không bám víu. Mỗi lệnh giao dịch là một lời mời của rủi ro. Khi bạn đặt lệnh, bạn không chiến đấu với rủi ro. Bạn mời nó vào, lắng nghe nó, thấu hiểu nó. Một điểm vào với tỷ lệ R1/3 được hậu thuẫn bởi hành vi giá rõ ràng là lời thì thầm của xác suất. Hãy thử một bước đi nếu tâm đã tĩnh. Trader không tin vào điều chắc chắn, họ tin vào một sự tin tưởng tỉnh thức, như người hành giả băng qua sa mạc, biết mỗi bước chân là rủi ro, nhưng cũng là lời nguyện cầu dẫn lối về nơi bình an. Xác suất lại ta khiêm nhường. Dù mọi yếu tố đã hội tụ, giá vẫn có thể quay đầu. Và đó không phải vì bạn sai, mà bởi vì bạn đang sống trong một thế giới vô thường. Xác suất thuận lợi không hứa bạn sẽ thắng hôm nay. Nó chỉ hứa rằng nếu bạn lặp lại hành vi đúng 100 lần, bạn sẽ thắng 60, 70 lần. Và nếu biết bảo vệ bản thân, bạn vẫn đứng vững khi thua 30 lần còn lại. Đó là nghệ thuật sống cùng thất bại tạm thời mà không gục ngã, là sức mạnh chấp nhận nghịch cảnh mà không oán trách. Người thả diều, trader thuận gió. Người đứng trên đồi, tay cầm dây diều, họ không thể gọi gió đến. Nhưng khi gió nổi lên, họ biết đã đến lúc buông tay. Trader cũng vậy, không cố kiểm soát thị trường, chỉ học cách chờ đúng thời khắc, và khi gió thuận, họ hành động dứt khoát, nhẹ nhàng, không nuối tiếc. Vì họ hiểu,
Trong một thế giới luôn bất định, chỉ có tâm thế là điều duy nhất có thể làm chủ. Xác suất hạt giống của tự do. Trading không phải là con đường của sự đảm bảo, nó là hành trình dẫn đến tự do tài chính, tự do thời gian và trên hết, tự do tâm trí. Nhưng để có được sự tự do đó, bạn phải chấp nhận sống cùng sự không chắc chắn. Xác suất thuận lợi không vẽ bản đồ, nó chỉ là chiếc la bàn, chỉ hướng về nơi có ánh sáng, có gió, có dòng chảy đúng đắn. Và nếu bạn đủ kiên nhẫn để đi, đủ tĩnh lặng để chờ, đủ dũng cảm để bước, từng bước chân sẽ tự khắc tạo nên con đường riêng của bạn. Một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng. Bạn không cần đúng mọi lần. Bạn chỉ cần đủ lặng để nhận ra lúc xác suất đang mỉm cười. Và lúc ấy, đủ bản lĩnh để hành động. Hãy ngồi im khi lòng còn xao động, hãy thả cánh diều khi gió bắt đầu thổi. Và mỗi ngày, hãy để xác suất thuận lợi là chiếc la bàn nội tâm, dẫn bạn qua rông gió của biểu đồ, qua bão tố của cảm xúc. Cảm ơn bạn đã lặng lẽ bước cùng Ngẫm Trading, nơi ta không chỉ học cách trade, mà còn học cách sống chậm hơn, sâu hơn và thật hơn. Nếu bạn thấy bài viết này chạm được điều gì đó trong bạn, hãy chia sẻ nó, để lời thì thầm của xác suất đến được với nhiều trader đang cô đơn trong hành trình tỉnh thức của chính mình.